Anh em nhìn cảnh này mà xem, trời đang mưa, đường trơn như trắng nước. Vậy mà chiếc xe con phía trước vẫn cố vượt ngay đúng khúc qua. Đúng lúc đó, một chiếc container từ chiều ngược lại lao tới. Hai xe chỉ cách nhau một chút nữa thôi là va vào nhau. Nhìn cảnh này đúng là lạnh gáy. Và đây mới chỉ là phần mở đầu cho video hôm nay. Giờ anh em theo mình xem lại từng tình huống để hiểu vì sao chỉ một giây thiếu bình tĩnh là mọi chuyện có thể đi xa hơn. Trước khi xem tiếp, anh em nhớ bấm theo dõi kênh và để lại một bình luận cho vui nhé. Nhờ anh em tương tác mà mình có động lực làm thêm nhiều video phân tích cho mọi người. Vừa vào video là thấy ngay một cảnh khá căng, anh em nhìn kìa. Ban đầu tưởng xa nên khó thấy, nhưng khi zoom lên thì mới rõ. Chiếc xe buýt lại đứng chỉnh hình giữa lòng đường 3 đến 4 làn xe. Không tạt vào lề, không chọn điểm an toàn, cứ thế phanh gấp để đón khách. Giữa dòng xe đang lao tới mà dựng xe kiểu này thì đúng là thót tim. Chỉ một khoảnh khắc sai chỗ như vậy cũng đủ làm người phía sau giật mình. Và rồi những chuyện không ai muốn lại dễ xảy ra. Anh em thử tưởng tượng xem, chỉ cần một xe sóng mất tập trung nửa giây thôi là cả hàng dài sẽ lao vào nhau như hiệu ứng domino. Người ta đến đón khách nhưng lại quên mất cả chục người phía sau đang phải xử lý cú đứng hình này. Nhìn cảnh đó mới thấy, đôi khi chỉ cần khéo léo nét nhẹ sang lề là mọi thứ êm ngay, tránh được bao nhiêu pha hú vía. Câu chuyện nhỏ vậy mà khiến ai xem cũng phải tự nhắc mình về cách đặt xe đúng chỗ cho khỏi làm người khác đứng tim. Đến cảnh này thì đúng là nghẹt thở thật anh em ạ. Trời đang mưa, đường bóng loáng như phủ một lớp dầu. Và ngay lúc đó chiếc xe phía trước lại ôm qua hơi rộng rồi lấn sang làn ngược chiều. Nghe tiếng phanh kéo dài mà rợn cả người, bánh xe cứ trượt đi chứ chẳng bám nổi mặt đường. Chỉ cần tài xế đối diện xử lý chậm hơn chút thôi là hai xe đã chạm nhau rồi. Nhìn cảnh đó mới thấy, có lúc không phải xe hỏng mà là mặt đường phản chủ khiến lòng người thót lại. Khoảnh khắc hai xe sát nhau chỉ vài chục cm đúng kiểu đứng hình mất 3 giây. Một bên cố phanh nhưng trượt, một bên phải né gấp để tránh, cả hai đều bị cuốn vào tình huống không ai muốn. Cơn mưa tưởng nhẹ mà biến cả đoạn đường thành cái bẫy, khiến ai chủ quan một chút là dễ trượt sang làn khác. Câu chuyện này xem xong ai cũng tự khựng lại và hiểu rằng có những lúc chỉ cần giữ tốc độ vừa phải là tránh được cảnh tim đập thình thịch như vậy. Đến cảnh này là thấy căng rồi anh em ạ. Con đường thì nhỏ, chỉ đủ hai xe tránh nhau, vậy mà phía trước lại xuất hiện một xe khách và một xe container đứng chiếm trọn hai làn. Gặp nhau ngay khúc qua nên chẳng ai dám tiến, cũng chẳng ai dám lui, nhìn nhau mà như không dám nhìn thẳng. Đằng sau thì xe nối đuôi, trước mặt thì bị chắn cứng, chỉ cần một chiếc từ chiều ngược lại lao tới nhanh là dễ có chuyện lớn. Nhìn cảnh đó mới hiểu, đôi khi chỉ cần chừa một khoảng trống nhỏ là cả dòng xe đã nhẹ nhàng trôi qua rồi. Hai xe cứ đứng im như thế, đường thì hẹp đến mức lệch nhẹ sang một bên là bánh đã chạm mép rãnh. Tài xế nào cũng sợ chỉ cần nhích sai một chút là kẹt cứng luôn giữa phố. Góc quay cho thấy rõ sự bí của đoạn đường, xe sau chờ dài mà phía trước lại không ai chủ động nhường. Cứ đứng như vậy giữa khúc qua thì chỉ cần một xe đi nhanh từ xa không kịp quan sát là tình huống xoay chuyển ngay lập tức. Câu chuyện này khiến người xem phải nghĩ, đôi khi nhường trước một chút lại giúp cả dòng xe thắt cảnh nín thở như vậy. Trời đang mưa, mặt đường bóng loáng thì bất ngờ phía trước chiếc xe máy lao đúng vào một ổ gà to đến mức nhìn như cái hố giữa đường. Chỉ nghe một tiếng rầm rồi cô bé ngã nhào ra, trượt dài trên mặt đường ướt. Tình huống diễn ra nhanh đến mức ai đi sau cũng phải giật mình. Nếu chiếc ô tô phía sau mà giữ khoảng cách kém một chút thôi, chắc cả đoạn đường đã hỗn loạn. Nhìn cảnh đó mới thấy đôi khi chỉ một hố nước giữa đường cũng đủ khiến tim người đi đường muốn rớt ra ngoài. May mắn là cô bé chỉ xây sát nhẹ, chứ cú ngã ấy mà rơi đúng lúc có xe lớn bám đuôi sát thì hậu quả khó lường. Đường mưa vốn đã trơn, xe phanh là trượt, trong khi mọi thứ xảy ra bất ngờ đến mức không ai kịp phản ứng. Những khoảnh khắc tưởng nhỏ như ổ gà lại trở thành cái bẫy khiến người ta đứng hình giữa phố. Xem xong đoạn này, ai cũng tự hiểu rằng khoảng cách hợp lý phía sau đôi khi chính là thứ giữ lại cả một giây thót tim cho chính mình và người phía trước. Cảnh này xem mà lạnh cả sống lưng anh em ạ. Trời thì mưa, mặt đường trơn như bồi mỡ. Vậy mà chiếc ô tô phía trước vẫn bám đuôi sát giạt rồi bất ngờ đánh lái sang làn ngược chiều để vượt. Đúng lúc đó, từ chiều đối diện là một chiếc container đang ôm qua đi lên. Khúc qua đã khuất tầm nhìn, đường lại hẹp, xe lại lao tới nhanh đến mọi thứ gộp lại thành một khoảnh khắc khiến ai xem cũng nín thở. Chỉ nhìn thôi đã thấy có điều không ổn đang kéo đến rất gần. Và điều ai cũng lo đã xảy ra, hai xe đối đầu ngay giữa đoạn qua mưa trơn, ô tô nhỏ không còn đường tránh, còn container lại cực khó phanh gấp trong điều kiện như vậy. Một cú vượt sai chỗ khiến cả đoạn đường hóa hỗn loạn chỉ trong vài giây. Khung cảnh đó cho thấy chỉ một quyết định nóng vội là đẩy tất cả vào tình huống không thể đỡ nổi. Xem xong đoạn này, ai cũng tự hiểu rằng đôi lúc giữ lại vài giây chờ đợi có khi lại giúp mình tránh được khoảnh khắc nghẹt thở như thế này. Giữa đoạn đường đang ùn tắc, ai cũng nhích từng chút một thì bất ngờ có một chiếc xe máy từ làn ngược chiều luồn lách chui sang bên đối diện. Thanh niên đó có vẻ vội, lách qua từng khe nhỏ mà chẳng kịp nhìn kỹ phía trước. Đúng lúc ấy, từ dưới dốc có một xe máy khác lao lên với tốc độ khá nhanh. Hai bên đều bất ngờ, không ai kịp phản ứng. Nhìn cảnh đó mới thấy, chỉ một chút chủ quan giữa đoạn tắc đường cũng đủ khiến tình huống xoay chiều trong tích tắc. Khoảnh khắc va chạm xảy ra nhanh đến mức cả hai chỉ kịp nhìn nhau trong vài phần giây. Người chạy lên dốc phanh cháy mặt đường, còn người luồn sang làn đối diện thì trời với vì không còn lối tránh. Đoạn đường đông đúc vốn đã ngột ngạt, thêm một pha lách sang sai nhịp là thành ngay một cú va chạm không ai muốn. Xem xong, ai cũng tự hiểu rằng giữa lúc tắc đường, chỉ cần giữ đúng phần đường của mình là tránh được cảnh thót tim như thế này. Xem tới đoạn này là anh em hiểu vì sao nhiều người đi đường lại hay giật mình khi thấy các bạn học sinh phóng xe. Chỉ trong vài giây, hết vượt ẩu rồi lấn làn,
có bạn còn đánh lái sang đường mà chẳng thèm bận 11 nhan. Những cú đánh lái bất ngờ như vậy giữa phố đông khiến ai đi cạnh cũng hú vía. Nhìn cảnh đó mới thấy, đôi khi chỉ cần một cái ngoái nhìn nhỏ thôi là tránh được bao pha thót tim giữa đường. Có bạn chạy xe như đang đua, không quan sát và cũng chẳng để ý khoảng cách, cứ thế lao qua từng khe nhỏ, chỉ cần một người phía trước phanh gấp là mọi thứ đảo chiều trong chớp mắt. Xe điện nhẹ, thắng nhanh nhưng càng dễ mất kiểm soát nếu chạy kiểu bốc đồng. Xem xong đoạn này, ai cũng tự nghĩ rằng nếu mỗi cú rẽ đều được báo hiệu sớm, mỗi lần vượt đều được nhìn trước nhìn sau, thì đường phố đã bớt đi không ít khoảnh khắc khiến người lớn cũng phải thở dài. Trên cao tốc, mọi thứ diễn ra rất nhanh, vậy mà chiếc ô tô phía trước lại liên tục đổi làn như đang sao bài, hết tạt trái rồi sang phải mà không bật bất kỳ tín hiệu nào. Nhìn qua camera mà cũng thấy rợn, vì các xe phía sau hoàn toàn không đoán được hướng đi tiếp theo. Chỉ cần một xe đang chạy tốc độ cao mà lọt vào điểm mù là đủ tạo thành một cú va chạm khó tránh. Khoảnh khắc đó khiến ai xem cũng phải suy nghĩ về chuyện nhìn gương đúng lúc. Đang chạy thẳng mà xe trước bất ngờ chui sang làn khác, tài xế phía sau chỉ kịp khựng lại một nhịp rồi phải đánh lái né gấp. Cao tốc vốn là nơi chỉ cần một cú đánh lái sai nhịp là kéo theo cả chuỗi xe phía sau lao đao. Việc đổi làn không báo hiệu khiến những người cùng đường như rơi vào tình huống đoán số, mà chỉ sai một nhịp thôi là hậu quả không ai muốn. Xem xong, ai cũng tự hiểu rằng trên cao tốc, mọi chuyển hướng đều cần rõ ràng để tránh những giây đứng tin như thế này. Đến cảnh này thì đúng là thót tim anh em ạ. Chiếc xe máy phía trước bất ngờ rẽ sang đường như không hề quan sát hai bên. Mọi thứ diễn ra quá nhanh, trong khi phía sau là một chiếc ô tô đang lao tới với tốc độ ổn định. Chỉ một khoảnh khắc thiếu nhìn trước nhìn sau đã khiến cả hai gần như dính vào nhau. Nhìn lại đoạn này mới thấy, giữa đường đông chỉ cần lệch một nhịp là câu chuyện có thể đi theo hướng chẳng ai muốn. Cú va chạm nhẹ mà khiến người xem cũng phải rùng mình. Xe máy nghiêng hẳn sang một bên còn ô tô thì phanh cháy mặt đường để tránh. Chỉ vì sang đường mà không quan sát, chiếc xe máy tự đặt mình vào nguy hiểm và kéo theo người phía sau vào tình huống khó xử. Xem xong mới hiểu, đôi khi chỉ cần liếc gương một giây là mọi chuyện đã êm đẹp, chẳng phải giật mình hay hoảng hốt giữa phố đông như thế này. Nhìn lại từ đầu, anh em sẽ thấy chuỗi sự việc bắt đầu chỉ vì các xe không giữ khoảng cách đủ rộng. Xe gắn cam đi phía sau giữ tốc độ hơi cao, trong khi phía trước đang có dấu hiệu giảm tốc. Mọi thứ diễn ra trong vài giây, và chỉ cần một cú đạp phanh chậm nửa nhịp là xe sau lập tức lao tới. Khoảnh khắc đó giống như một làn sóng dội ngược, đẩy cả đoàn xe rơi vào thế bị động. Xem xong mới hiểu, có những lúc khoảng cách nhỏ lại khiến mọi thứ trở nên lớn hơn mình nghĩ. Pha va chạm đầu tiên xảy ra nhẹ nhưng đủ làm xe phía sau không kịp phản ứng, và thế là xe thứ hai, thứ ba rồi thứ tư cứ nối đuôi nhau mà dính vào. Các cam phụ cho thấy rõ cảnh các xe xếp hàng như những con domino bị đổ liên tục. May mắn là lực va chạm chỉ ở mức trung bình nên không ai bị thương, nhưng cảm giác hỗn loạn lúc đó thì ai ngồi trong xe cũng khó quên. Nhìn chuỗi phản ứng dây chuyền này, người ta mới thấy chỉ một nhịp chậm đã kéo theo cả đoàn cùng đứng hình. Không khí sau cú va chạm giống như bị nén lại, từng chiếc xe đứng chen vào nhau, khó phân biệt đâu là đầu mối. Cả 4 đến 5 xe đều bị ảnh hưởng, chỉ vì khoảnh khắc đầu tiên không ai giữ được khoảng đệm cần thiết. Trên đường đông, chỉ một hành động nhỏ thiếu chú ý đã khiến nhiều người cùng chung một rắc rối. Câu chuyện này khiến ai xem cũng tự khựng lại, bởi đôi khi chỉ cần để cho mình thêm một khoảng thở là đã tránh được những tình huống dây chuyền đầy căng thẳng như thế này. Cảnh này nhìn qua tưởng đơn giản nhưng xem kỹ thì đúng là khó hiểu thật anh em ạ. Một chiếc ô tô đang đỗ sát vỉa hè, đứng yên hoàn toàn, vậy mà từ phía sau lại có một xe khác lao tới và tông thẳng vào đuôi. Không hề có dấu hiệu né, không giảm tốc, cứ thế đâm đúng vào điểm dễ thấy nhất. Chỉ cần tài xế nhìn xa thêm một chút thì đã tránh được cú va chạm không đáng này. Khoảnh khắc đó cho thấy, đôi khi chỉ một giây lờ đánh cũng đủ khiến câu chuyện rẽ hướng bất ngờ. Sau cú va chạm, chiếc xe gây tai nạn còn có vẻ muốn rời đi ngay, tạo cảm giác càng rối hơn. Camera ghi lại rõ phần đuôi xe đấu bị hất mạnh, trong khi xe trắng chỉ khựng nhẹ rồi tiếp tục chạy. Nhìn lại mới thấy lỗi nằm ở chuyện thiếu quan sát và không giữ tốc độ phù hợp khi đi gần lề đường. Chẳng ai nghĩ một chiếc xe đang đỗ yên lại trở thành nạn nhân ngay giữa phố. Xem đoạn này xong, ai cũng tự nhắc mình rằng những lúc tưởng như dễ ăn nhất lại là lúc cần tỉnh táo hơn để tránh dây thót tim như thế này. Anh em nhìn cảnh này là hiểu ngay chuyện gì sắp xảy ra. Đường thì đông, xe phía trước bất ngờ phanh gấp, vậy mà người đi xe máy lại đang mất tập trung. Chỉ một khoảnh khắc lơ đễnh, đến khi ngẩng lên thì mọi thứ đã quá muộn. Chiếc xe máy lao thẳng vào đuôi ô tô trước mặt. Tình huống xảy ra nhanh như một cú đứng hình, khiến ai xem cũng giật mình. Anh em xem lại mới thấy, giữa phố đông đôi khi chỉ cần giữ mắt mình trên đường là đã tránh được vài giây thót tim. Góc cam cho thấy rõ xe máy gần như không hề giảm tốc trước khi va chạm. Xe ô tô phía trước dừng lại vì tình huống bất ngờ, còn người phía sau lại không quan sát từ xa nên không kịp phản ứng. Cú tông làm phần đuôi xe ô tô bật nhẹ lên, còn người lái xe máy thì trời với. Trong dòng xe đông đúc, chỉ cần thiếu một nhịp quan sát là mọi chuyện xoay chiều ngay. Nhìn cảnh này, anh em mới thấy khoảng cách giữa hai xe đôi khi lại chính là khoảng thở để tránh những pha hú vía. Điều khiến tình huống thêm phần rối là đèn tín hiệu phía xa. Từ xanh còn 8 đến 9 giây mà đột ngột chuyển đỏ, khiến ô tô phía trước buộc phải phanh gấp. Người đi xe máy, vì đang chủ quan, lại không ngờ có sự thay đổi đột ngột như vậy. Chuỗi phản ứng nối tiếp nhau trong vài giây đã tạo ra cú va chạm không ai mong muốn. Xem lại đoạn này, anh em sẽ tự hiểu rằng có những lúc chỉ cần giữ đầu óc tỉnh táo hơn một chút là đường về nhà đã bớt đi rất nhiều bất ngờ. Vậy là hôm nay anh em vừa xem lại một loạt tình huống mà chỉ cần lệch một chút thôi là hậu quả đã rất khó lường. Mỗi cảnh đều nhắc chúng ta một điều nhỏ, chỉ cần đi chậm lại một nhịp, nhìn rộng hơn một chút
là đường về nhà đã nhẹ hơn rất nhiều. Nếu anh em có ý kiến hay từng gặp tình huống giống vậy thì để lại bình luận bên dưới cho mọi người cùng xem. Nhớ bấm theo dõi kênh để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Cảm ơn anh em đã xem đến cuối và hẹn gặp lại trong video sau.